Thưa các bạn, ta biết đến Diệp Minh Truyền, nhạc sĩ, qua những ca khúc nổi trội Tình Biển, Bài Ca Người Lính, Bài Ca Thành Phố Ban Chiều và đặc biệt là Hát Mãi Khúc Quân Hành. Tưởng như thế là đã quá đủ với một cuộc đời sáng tạo. Thế nhưng, thật ra Diệp Minh Truyền còn có một gia tài đồ sộ khác, đó là những bài thơ chỉ là thơ, có vẻ không liên quan gì đến sự nổi tiếng đã có của tác giả. Xin mời các bạn nghe một bài thơ trong số rất nhiều những bài thơ như thế của ông, để tin hơn một sự thật rằng, thực ra Diệp Minh Truyền lớn hơn ta đã thấy. Bài thơ Tìm Lại Chính Mình. Quá nhiều lần ta tự đánh mất mình, trên trang sách ta hiện thành kẻ khác. Quá nhiều lần ta tự đánh mất mình, nên trang sách hóa thành tẻ nhạt. Ta lên gân tập nói giọng của người, biến câu chữ thành hình nhân tính cách. Ngòi bút hóa chú trồn nhút nhát, sự thật pha đèn, ta vội lùi trốn nhanh. Để cho mình yên ổn tấm thân, bút chẳng viết mà thường hay lách. Cuộc đời ư, ta xóa sạch nợ nần, để trái tim mặc tình hóa thạch. Ta tụng kinh bao giáo điều cứng nhắc, triệt tiêu bao xung đột kịch đời. Số phận ư, có không cũng mặc, ta quay lưng với nỗi khổ con người. Xin cho tôi không chỉ một lần tìm lại được chính mình trên trang sách. Xin cho tôi không chỉ một lần được kết hôn với tận cùng sự thật. Để ngòi bút khi bật lên tiếng khóc sẽ chính là nước mắt của tôi rơi. Để ngòi bút khi bật lên tiếng hát sẽ chính là giai điệu của lòng tôi.